ăn mì Quảng mấy chục năm chưa ngán, mà bây giờ mình mới biết được một sự thật bất ngờ về cái món này. Mì Quảng nhưng mà nguyên liệu lại chẳng có tí bột mì nào cả, mà thay vào đó những sợi mì được làm hoàn toàn từ bột gạo. Và hơn hết, mì Quảng lại là món đặc trưng hơn so với bún nữa, đặc biệt là những sợi mì Thái Tây, nên khi ăn một tô mì Quảng á, mọi người sẽ cảm nhận được những sợi mì to nhỏ không đều nhau, và khi ăn mọi người cũng sẽ cảm nhận được cái sự mềm mại của nó. Thêm điều thú vị nữa là nước dùng nấu mì Quảng cũng rất đa dạng mà không cầu kỳ, đặc biệt khá ít nước, khác với những món nước bình thường khác như hủ tiếu, bún, vân vân. Còn lý do mà một ngày mình ăn 3 cữ, ăn cả tuần không ngán thì mình cũng chịu luôn. Cũng như vợ Phương lại rất thích ăn bún. Nếu chưa có dịp ăn thì xin mời cả nhà mình ăn trải nghiệm để cảm nhận nha. Mà nhớ tìm đúng quán mì Quảng nào chính hiệu á thì ăn nó mới ngon và cảm nhận được rõ hương vị đặc trưng của món này nha.